Xin chào tất cả mọi người nha. Bây giờ mình làm món ốc. Mình rửa ốc Bươu vàng này, cho vào luộc nha, lá chanh nha, chấm tương ớt nha. Mình rửa để cho vào luộc. Ốc thì mình rửa xong rồi nha mọi người nha. Đây mình rửa xong mình cho xong rồi đây nha. Bây giờ mình cho lá chanh vào nha. Cho lá chanh nha mọi người. Mình bật bếp lên đây nha. Mình cho lá chanh vào mình luộc nha. Bây giờ thì mình bật bếp lên nha. Ốc này mình bắt từ sáng, mình ngâm cũng kỹ rồi. Mọi người, mình luộc ốc xong rồi nhá. Đây này, mình luộc được rồi nhá. Bây giờ mình cho ra ngoài rổ kia là để mukbang nhá, ăn nhá. Luộc hoàn chỉnh chín nữa này. Cho ra rổ kia là mukbang ăn luôn. Hello, mời tất cả mọi người ăn ốc với mình nha. Mình mukbang ốc nha. Mọi người ơi, ốc yêu này, mình luộc lá chanh này, chấm tương ớt này, tương ớt này, rất là ngon luôn. Đứng đây 3 phút 4 phút đi, 4 phút ta đi được bố nha, 4 phút nữa ta đi. Phút được tắt, 4 phút tắt. Ngon lắm mọi người ạ. Bươu chấm tương này ớt ngon lắm. Mấy phút rồi của mình luôn.